Tình yêu hôn nhân không phải ngẫu nhiên mà có, nhưng là bắt nguồn từ đấng là cội nguồn của sự sống, là cội nguồn của tình yêu. Định thiết lập một giao ước hôn nhân thánh thiện, các con hãy nắm tay nhau và nói lên sự ân thuận của các con trước mặt Thiên Chúa và Hội Thánh của Người. Anh Damaso Cavalry nhận em Maria Carves làm vợ của anh và hứa giữ lòng chung thủy với em khi thịnh vượng có như lúc gian nan, khi mạnh khỏe cũng như lúc đau yếu, để yêu thương và tôn trọng em mọi ngày suốt đời anh. Em là Maria Carves, xin nhận anh Damaso Cavalry làm chồng của em và hứa giữ một lòng trung thủy với nhau khi thịnh vượng cũng như lúc gian nan, khi mạnh khỏe cũng như lúc đau yếu, để một lòng yêu thương và tôn trọng anh mọi ngày suốt đời em. Xin Chúa tỏ lòng nhân hậu, chuẩn y sự ưng thuận của các con vừa tỏ bày trước mặt Hội Thánh, và xin Chúa tuôn đổ phúc lành của Ngài trên các con. Sự gì Thiên Chúa kết hợp, loài người không được phân ly. Nào ta cơ công Chúa. Xin Chúa ban phúc lành cho những chiếc nhẫn này mà các con sắp trao cho nhau, làm dấu chỉ tình yêu và lòng chung thủy. Amen. Em Maria Carves xin em hãy nhận chiếc nhẫn này để làm dấu chỉ và lòng chung thủy của anh, nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Anh Damaso Cavalry hãy nhận lấy chiếc nhẫn này để làm dấu chỉ tình yêu và lòng chung thủy của em, nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Chúng ta xin vỗ tay chúc mừng là tôi với chú rể đã thành hôn với nhau. Sail till we lose.
hơn ngài Bồ Sơ. Ni tu sa ya ru go ni tam ngai do. Bơ ơn ngài Phri Pra cha yam. Bơ u mi chi le mo bo pu du pu yam. Hơn là tam sna ơn jo sna pa du do lik sna pa bol con da ơn ngài. Wa wa ngàn mơ gai chau ni tu sa tum bu tam yun ha hi ni. Mơ cha sa la gar ngài. Ni mut tam hiu ha hi ni. Ơn ngài wa du sna pa gila là bro lên sao cái bố cái bao cái yàng ông bà tầm ôm đi ở đan chưa rồi lại đáp từ ngày giờ tôi trả nghe qua rồi thì ngày đó con xin cảm ơn cha đã tạo điều kiện để dân một cái lễ thật là xuất sắc thì cũng nhân dịp năm mới thì cha là năm mới sức khỏe và xin Chúa chúc lành cho những gia đình của cha trong tương lai. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life I found it, missing peace. So as long as I live, I love you, will heaven hold you? You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in
I'm tired of you.